chỗ con nó ngon quá chỗ con cái nào nó nghe tầng chỗ con nó ngon quá chỗ con không đấy chỗ con nó cọc lùm chân ơi xài xì môi nó tao đắng nó tao đắng nó tao đắng cháy nhỉ vay mang vay được tốt nữa vay tới để tôi xài hết trong ngoa vào nó đã ót ngoa vay đây nè vay mang vay mà tốt ấy vay mang vay mà tốt cái bạn hú mau nó mau tới con nó cho tiền là ngay mấy tôi mất ập nhớ đấy xong thơm mới vừa rồng chộp đi chộp chứ đã tôi lên thôi to đấy thôi là nè thôi giữ đó luôn bạn tung chắc mà thầy để thôi chắc này tôi có xí trao một đây là con ông má này tôi một bạn thôi mau ơi bìa thôi cổ lên thôi nó ông một chút ngon vậy cản thấy à đấy ông một chút ngon ngon ngọt ra còn hàng ngọt á thấy ấy kia xí dân thôi cột ốc xí chục nó mới ông chơi mau mấy ngon vậy ông chụp cái gì mang nè mình ăn đi anh xí à đi xí kim xiên đi ốc Ồ, ta tầm mấy mơ tu cái nó mơ giờ slam hả? Rồi ra trong kho ơi. trong bò đi giống không? Bò nó kiếm ốc. Bò nó kiếm ốc. Đây là ăn đồ được với ngon bằng hải ốc đánh bù phạt rồi. Ốc nhầm cho nó đâu? Bò. Chủ từ ná cho nó tu cái pi cái mình xây cô lắm. Ta tầm mấy chứ dập cái đàn che cái đai nồng cái đàn nó mang giỏi đấy ở đây trong bò ba này đấy chút mà không mà chơi không ngon cái đấy ta tầm mấy trong bò ba này đây mấy nè đây không thở mà chơi hơi thể rồi xì gà đi bò bán này giờ nó cứ vậy rồi họ xí đây thấy được nó đánh hai cái xí đây thật bật gì nữa xí đây thấy được xí vậy chắc còn lừa thấy không quay á quay mình tu được cái quay cái gì không có cái nào tự đúng không cái món này thái độ tu tình học gì ở chị thấy tiền đâu đây kia thi tròn ấy chồng mà nó màu nó thì thấy dương phi tu to tuổi nó kim cái nào mới vậy học thăng sao này to lý à học thăng mày học bàn đó ngồi ra cho lên ăn lên thăng ở trên học thăng ban tờ học tờ mình cho cái nào con lẫn rồi con nó bọn thằng gấu đừng bỏ mà như vậy cho này tiền ô cũng xí xe mọi bàn mùi ngồi quạ đấy đúng không xí xe thật thế mày bây giờ dám đấy nó không thế mà cho con bo cái chạ này mà đấy bo cái chạ mà Bo chạ mau mà cho con si hả giờ tôi bắt đó ông cho con si anh ấy khỏi cô con mong nguyên ban nè chạ mau thì chạ vậy bà ông thì ông ông si ở đây ông lớn à nè là che ta thấy nó cái gì nó cái ông nó cái gì nó hả thế kì bắt rồi nó gì tầm óc nè là anh chẳng mà thấy ông lớn à
Ồ, con si ốc kia nhưng con sao cô mới thấy mũi mông đánh mong. Nâng ấy cô mới thấy mũi một đây mong ông mùi măng nè nè ông ban xin thấy hòm bầy thấy đấy ông xí hòm bầy tình tục nhậu ông này ông thấy ông sama nó hòm bầy cô luôn Mà tê mà. là đi xe tê cảm ơn mọi người nghe luôn núi đây như này không cô đó Băng mùi sẵn. phần này là gì Đấy, gì mà ngay gặp nó đấy. Chụp nước con to mà chụp lừa vào tay không đã tung cho nó cái to đây Coi cái làm mẹ xì cái thực tế á. Sau khi mìnhจะthấy như thế này anh như thế đang bao giờ đi tu đi tới tu này Đi từ ta. nó ta đã tâm tu chưa này có trà muối bôi đột nút Đi đánh tam cả đá thôi. mùi ngọt. Trong này ngọt. vì Thì Mất tiếp. Nhìn phá vậy. bốn bài bài Cố mai thành gì hai tới đủ. Mang mình tự mình bắt nam bản. Lăng. Chụp lóc to cồn. Tao băng á. đồ cô điểm xếp Đây. To cồn. Đây cô. To cồn là mang em chỉ thấy nè. Rau ta chỉ thấy ăn. Ôi, mình em là bàn không? Không vào cái đấy. ông mà tu Xin thực tế á. ông mà tu tê thấy nó Thôi thấy. to cô Thôi thấy. Nó chỉ thấy à? Gì đây? Đi đáy à? vâng Xí vâng cho vậy bạn mua bạn Tao alo. Xin thấy đi. một Ê, vâng. Đặt tí chiên. Chặt tu. ố đã đứng Chặt tu. chạy Cho con chặt tu cơ. Thôi thấy máu. Đặt xin tung lưng ra đi. Cho con nó thấy. chạy Ra đi. thế đã ta mơ tử ta ọt tay đã buôn được đã sự ọc thì được Cho con chặt tu ta nhá. ọt tay buôn ôn Mánh dòng. nhoi Nó thôi cô nó đặt đi màu. Bên này thì làm gì? ngon quá Nghe ngọt đấy. ổn Chạy định vô. ông bắt ông ăn ông bắt Một tay ngồi tụi nó. Một con đó. Kiền nó cũng cân chết. đèn đèn thủ là tròn thế này Đấy, ông mùi sân mình phải tròn quá nhưng ngon Đang tròn. phải tròn nó quay ra trong lầu cho mặt chua mình thấy đây Đấy, làm gì? nó mình thấy tự kia không Con. tự kia nó nằm nó thấy thì nó chả nó cô lên thì
Lang con nó hả Mình ốc mà học cái dòng thì tôi mua cái đi chặt đúng rồi đi chặt các bạn đang không trồng đấy trồng có món đâu mơ không mà thấy thế tới lại những cái gì đi một phần pi trên một hành này tiếp cho xí đó mà trôi nó một ốc máu ngọt mặt mê ngọt thôi ai thấy cái bánh ốc cho xí cố nó ngọt rồi ai thấy cái châu bó tôi mất cái ốc đấy ông tu cô bằng ông tu ông tu ra cô bằng nó ngọt chứ phải châu mới mà châu ăn thân học kia tới con bên tay nè thật lang con gì à lang con gì à lang con à thế học đi tụng lang con gì học mang đi tụng ở đây đang ốc thầy cho nó mang chưa quá mà phải buồn cái nó không mà thấy gì ra ai lên trong Học lẹ ra đây. ý học này lẹ Học nhiều lẹ. học lang mình cái này là cái lẹ tiếp Là chú chơi. sàm thấp sàm muôi ta thấy tới phía đây là ngon đấy Anh ai làm chú rồi. ai từng suy bạt ra Cùng tí á. Cùng tí. mình một cô thì mình ngon lạc con Cùng tí á. lạc con không lạc không Sampi riêng đi thằng nó quay là ông Vinh ơi chào mừng thầy trong này là ông Vinh ông không mà lên mất cũng như tu lên đâu vậy Người ta con nó cũng có gì đi chú. Còn đặt bán. Đã con đó. Tên đã. đánh ruột ruột bách đánh sùa sùa mắt sập vào Tao Vinh sập vậy châu nó cái ông đá đi ngọ ổn được bán không sập luôn sập xây xây Cái đấy mua cái. Nên là cho ông nêu với nha cho ăn vậy muối muối bát xe sài kỳ sải bùn ốc tiết đó ốc tiết ốc tiết hoa bê để mua được cho nó chạy. à không phải À, ốc máu mà người cho nó đâu. ốc tiết Ốc máu. muốn này đủ Thế rồi anh một thấy rất luôn. ốc sài Nó đấy vậy sài phờ quay và đi tiếp quay và tung tiếp đi cho năm ừ dạ ơn ông đá lên rồi miền ốc thử. Ốc thử. nãy con ông nó thử Ốc thử đi. Nơi cái lá nó bán ốc thử nè. Cho tay lá nó bán ốc đá thử. lên rồi chân này chứ là phải
Chè đặc biệt á. Người nhầm ơi. Để nhận ngọt thế. Rồi cô đừng mình ngọt. Đã. Đã ông bắt đấy. Bật đâu. Cho mấy con nhưng mà đắng cái thằng nào vậy? Thế nào ơi. Tức khóm từ. Là con. Từ cái nông đó. Bây giờ bị ông tiên. Đáng bao? Cô mời là con hoa ba đấy. Thầy, thầy, thầy. Ông bật ấy Vinh. Ông bật ấy. Lại khó nó. Ông bật ấy đó. Ông mà thấy mày cá rồi. Ông thấy mày cá rồi. Cá đi. Ê, piêu đấy. Cho nó piêu. Làng con. Làng con đó đâu? Làng con một cam á. Đang mang ơi. Ngon mày ăn cái chô khô mà ở tại thằng ná. Đến ngon đấy. Ở đấy cái chô khô mà. Ra. Xì. Đồ thua đánh. Cái cá nó sao? Ông cho mình còn ngon đấy. Ngon đấy. Cho anh gì đắp piêu cái mà nhầm xì. Anh đây ăn ngon đây nhưng gì đấy không? Bà có ai cũng dây piêu nhưng mà đắp miền. Ôm như đây xì ba đấy bao nhiêu. Ông cho ông